Hi, chào tất cả mọi người, mình là Khoai, chào mừng các bạn đến với kênh Khoai Lang Thang. Hôm nay thì Khoai sẽ dẫn cả nhà mình về lại Hậu Giang. Mọi người còn nhớ Hậu Giang quê của chú Thím Ba không? Thì hôm nay Thím Ba sẽ dẫn Khoai đi hái một loại trái cây đặc biệt, đó là trái giác. Trái giác có thể dùng để nấu canh chua, dùng để nấu lẩu, dùng để kho cá, một loại trái rất là đặc biệt mọc dại ở miền Tây. Ngoài trái giác ra thì mình còn đi hái cả bông sao đũa màu tím nha. Mà thiệt ra nó cũng không tím lắm, nó cũng hơi hồng hồng à. Rồi mình sẽ đi hái nhiều loại rau vườn khác về để nấu lẩu, cũng như là mình hái dừa nước, dầm nước đá ăn nữa. Rồi Khoa không nói nhiều nữa đâu, mọi người chúc mọi người coi clip thiệt là vui nha. Có gì thì cứ bình luận và nhắn tin cho Khoa nha. Nếu mà thích thì nhớ bấm đăng ký và bấm like cho Khoa nha. 2, 3 vô. Hi, chào buổi sáng tất cả mọi người. Mình là Khoai, chào mừng các bạn đến với kênh Khoai Lang Thang. Phía sau lưng mình là Thím Ba. Mọi người có thể nhìn thấy Thím Ba đang ngồi đang lục bình. Lục bình là cái cây mà hôm trước Khoai có quay một tập là lấy ngó với lại lấy đọt lục bình về ăn á. Thì những cái cọng dại lục bình sẽ đem về phơi khô và Thím Ba sẽ ngồi đang như vậy. Mắc cỡ. Thím Ba kêu lại quay bị mất cỡ. Nếu mà Thím Ba ngồi ở nhà đang không á, một ngày mình đang được mấy cái giỏ vậy? Tùy theo bộ thì mình làm được vài bộ, còn không bộ thì làm lẻ thì nó khác, lẻ thì tùy theo mấy cái. Một bộ là có cái lớn cái nhỏ luôn hả Thím Ba? Bộ là nó 4 cái gì. Dạ. Cái này là nhỏ nhất. Dạ. Con thấy bên kia có mấy cái bự hơn đúng không? Đó, nó vậy đó, nó 3 cái rồi xong rồi đó, rồi giờ tới cái này cái thứ tư là nhỏ nhất. Vậy là mình được mấy bộ? Hả? Là một ngày làm được mấy bộ? Lo đi chơi nữa làm được có bộ một không? Bộ nữa. Còn nếu mà không đi chơi thì được mấy bộ? Được 2 bộ. Dạ, một bộ bán được nhiêu tiền? Một bộ này mình làm cho người ta thì 60.000. 60.000 mà mình là lục bình của mình tự cắt tự phơi. Người ta cho mình cái khung ha. Dạ, xong rồi mình tự làm hết luôn. Dạ. Sáng giờ trời mưa mọi người ơi, mọi người sẽ thấy cái sân còn ướt nhẹp nè. Chỗ này là chỗ của Thím Ba và chú Ba hay phơi lục bình. Mà mùa mưa này thì phơi hơi cực, nhiều khi tầm tuần lễ nó mới khô, tại phải phơi ít nhất 3-4 nắng thì lục bình mới khô đủ để mà mình có thể đan được. Bây giờ thì chú Ba đã treo xuồng dia. Rồi, hôm nay Thím Ba sẽ là Thím Ba sẽ là tài xế chèo ghe, còn mình sẽ là hành khách. Dạ, mình sẽ đi hái trái giác nha. Mình hái trái giác về nấu canh chua hoặc là kho cá ăn, xong rồi dọc hai bên sông mọi người thấy nè, rất là nhiều dừa nước. Nếu mà có dừa nước mà trái chín dừa thì sẽ chặt về đem về nhà để trộn với đường và đá ăn luôn. Hình như đây là cái cống ngăn đúng không Thím Ba? Đây là mọi người thấy có một cái cống này ngăn mặn. Bình thường á người ta sẽ kéo qua người ta ngăn nước ở bên sông tràn vô trong đây. Ở miền Tây ví dụ mình chỉ cần đi ra ngoài sông, đi ra sau vườn là mình có thể có rau, có trái này trái kia để mình hái về mình ăn không. Đó là lý do mà người ta hay kêu là miền Tây rất là trù phú là vậy. Gọi là trù phú thì theo cái nghĩa tích cực á mọi người. Chứ thiệt ra thì người ở miền Tây không có giàu đâu, tại vì công nghiệp này nọ không có phát triển, thành ra là không thiếu ăn thôi chứ không giàu. Với lại bây giờ thì cái khu vực mà Khoai đang ngồi ở đây hồi xưa là nước ngọt quanh năm, nhưng mà Thím Ba nói là dạo gần đây thì nước mặn cũng bắt đầu xâm nhập vô. Ai mà không biết á thì tưới lên thì cây trồng, cây trái cây, rau cỏ rồi chết hết, và lục bình này nọ nó cũng cháy lá luôn. Cho nên là dần dần khi mà khí hậu càng ngày càng phức tạp như vậy thì cái trù phú của miền Tây cũng đang bị ảnh hưởng và đang bị mất dần. Thường á mọi người, trái giác nó hay leo lên trên mấy cái cây bần hoặc mấy cái dừa nước mé sông này nè. Cho nên mình sẽ đi dài dài, mình thấy mấy cái bụi mà có trái giác bò á, mình sẽ ghé vô hái. Đó, con thấy nè. Dạ. Hay có. Dạ. Có 1-2 trái à. Nè mọi người. Cái mà nó đang leo nè là cái dây trái giác á. Trái nó đẹp lắm, nó giống như chùm nho vậy á. Xong mình đem về mình kho cá, mình nấu canh chua là đã lắm. Nè có trái nhỏ xíu nè, nhưng mà có một trái một à. Dạ, còn non quá. Trái nhiều mà cũng non èo à. Dạ. Hay mình chèo qua chỗ khác ha.
Mọi người thấy bên đây có mấy cái cây máy dầm. Đó thì cái cây nó nhìn giống như là cái máy dầm, cái máy chèo mà thím Ba đang chèo á, cho nên người ta mới gọi vậy. Ở cái cây máy dầm này nó bự hơn cây với con ha. Con. Dạ. Ở đây mình cũng thấy có một cái dây trái giác, nhưng mà cũng nó mới ra bông hay sao mà thím Ba ơi. Mới bắt đầu ra bông nhỏ nhỏ này mọi người thấy không? Nó chưa có trái già. Bông nhỏ nhỏ này thấy không? Nó ra trái nhỏ nhỏ này. Nhưng mà trên đọt có một chùm chín mọi người ơi. Đây. Chín đỏ luôn. Nhìn rất là đẹp nha. Nhưng mà ăn sống thì ngứa chết luôn á. Chỉ có thể nấu lên mang được thôi. Nhìn như một chùm nho vậy á. Kia có một chiếc giỏ lãi chạy tới mọi người ơi. Sợ không? Mỗi lần giỏ lãi nó chạy qua là xuồng của mình lắc hả? Hết hồn hết vía. Mọi người biết sao gọi là xuồng ba lá không? Bữa hổm mình cũng có nói một lần là nó gồm 3 tấm dán ghép lại, 1 tấm, 2 tấm, 3 tấm thì nó thành chiếc xuồng. Cẩn thận. Quá chừng luôn kìa. Mọi người thấy nhỏ nhỏ nó đang thui luôn nè. Xong cái mớ này là mình về được luôn. Mọi người sẽ thấy cái chùm nó mọc như vậy nè, nhìn đẹp ha, như chùm nho vậy đó. Cái trái thì kiểu màu đen đen tím tím. Một tay khó bước quá. Đẹp ha. Cái trái này mà ăn sống được thì ăn bình thường với nho được thì chắc là không có cửa để nấu canh chua đó. Giống như nho đỏ mà ăn vô cái chừng bị tê lưỡi. Cái này mọi người phải nấu chín mới ăn được nha, chứ ăn sống là không được đâu đó. Nấu chua hoặc kho, lạc. Dạ. Hốt hụi chót quá xịn. Rồi, xong đùm này là cô tím cháu mình về luôn. Tính ra nó cũng có buồn quá chừng nè thím Ba. Dạ. Dạ. Cái vừa ăn mới quan trọng đúng không? Dạ. Già có, non có nhiều. Hai bên sông này nhìn đẹp lắm nha, dừa nước mọc hai bên luôn. Rồi, bây giờ thì hai thím cháu sẽ bắt đầu lên bờ. Hái cũng rất là nhiều dừa nước và rất là nhiều trái giác. Thím Ba đang chặt dừa nước ra, xong rồi bỏ vô ly, bỏ siêu đường, bỏ đá vô ăn. Thôi mình đi kiếm cái khác đi. Ủa trái này ngon mà. Được không? Dạ được, trái này ngon á. Cho con thử một cục nha. Này ngon mà, con thấy giữa nó cũng còn ăn được, không sao đâu. Nó hơi cứng. Ngon. Không cứng nổi à, không cứng lắm đâu. Hư mất tiêu. Quê quá. Nó văng ra ngoài. Cái phần chính giữa nó có nước chảy nhượng nè, nhìn ngon không? Nhìn giống như dừa sáp vậy đó. Mình ăn mình chỉ cần múc cái ruột này ra thôi. Trời sao mình múc xấu dữ trời. Cái cơm người ta đang đẹp, mình múc xong nhìn thấy hết ham. Rồi. Để cái bao đang chảy cho nó không có dơ. Giờ mình bỏ vô trong ly. Bỏ vô ly. Thiệt ra là ai không thích ăn ngọt là ăn vậy ngon rồi đó. Còn ai thích ngọt ngọt lạnh lạnh thì bỏ thêm xíu đường. Cái đường như với nước đá. Với đổ nước dừa vô ha.
là ngon. Bỏ muỗng đường vô. Nó vô xong mẹ hắn về thành phố nhớ mãi. Rồi cái này là ly của con. Tự nhiên nhìn cái ly này cái nhớ tới cái ly thốt nốt mà hôm bữa ăn ở trên An Giang. Đây bây giờ cái cơm của dừa nước bắt đầu nó thấm đường và nó chảy nước ra. Mình sẽ ăn thử, kiếm cái nào mềm mềm ăn trước. Đây, hai cái này ngon nè. Nó mềm mềm, sật sật giòn giòn. Cái này á mà muốn ngon nữa là ướp với đường, xong rồi để ngăn mát tủ lạnh qua đêm qua ngày á, xong cái nó thấm vô trong cái cơm dừa, ăn nó ngon hơn. Nhưng mà anh vậy á ăn cũng rất là ngon rồi. Dừa nước vừa mới hái lên luôn nên rất là tươi và thơm. Mọi người mà về miền Tây hay là thậm chí đi vòng vòng Sài Gòn cũng rất là hay thấy dừa nước, thì có thể ăn thử cái món này, giờ rất là phổ biến rồi. Trời, ông cứ ô về suốt sao phơi lục bình được. Đây giới thiệu mọi người cái bông sữa đũa bông tím. Ôi trong nhà nó hết rồi. Như thím ba lại hỏi người ta một tiếng. Cho xin mớ bông nha. Hồi xưa nhà con nuôi dê á, Ăn sữa đũa phải không? hay chặt lá về cho nó ăn rồi bông thì mình ăn. Sữa đũa trắng. Mà nghe nói bông trắng ngon hơn bông tím đúng không? Bông tím màu hay nhẫn. Mình đây bông trắng phải đi tuốt kim kim. Dạ. Giật bông thôi hả? Để con giật cho. Cái này hơi khó ha em bà. Bứt cho. Đó. Rồi giờ mình bứt vô. Có mấy cái bông non này cũng ngon nè. Xin về lá một tay nha. Diễn. Hay không? Hai thím cháu mình ngày hôm nay đi xin rau hàng xóm. Mồng tơi mọi người, mà một khi mà nó đã ra trái nhiều rồi là bắt đầu nó sắp tàn nè. Kìa con thấy lá phía sau kìa. Nhúng lẩu ăn bậy chơi. Mấy trái đậu rồng nhỏ xíu à mọi người. Đây là đậu rồng nè. Còn cái trái tím tím này là mồng tơi. Sau khi không hái được mồng tơi thì hai thím cháu đã ăn trộm hai trái đậu rồng non nhỏ xíu. Thím ba chợt nhận ra là chưa hái gáo bông súng, cho nên Khôi với lại chú ba đi qua đây để mà bước bông súng. À là cái bụi đằng kia hả chú ba? Không có bông ha. À có bông nè. Bước nha. Rồi. Hồi nãy cái bông nó hơi tàn mọi người, nên bước nó hơi bị đứt mất cái đầu mất. Cộng không có bông đâu có. Thực ra là cái ngó lá cũng được. Cũng dài hết biết. Dạ. Chỗ này nước sâu. Cái ngó của bông súng mọi người nó sẽ nước càng cao thì nó sẽ càng dài. Cho nên những cái vùng mà chuyên trồng bông súng này nè, thường sẽ những cái lung, những cái khu đồng đầm lầy nước cao, người ta sẽ trồng thì nó năng suất sẽ cao hơn. Lại là một loại rau mà mình nhắc đi nhắc lại 1001 lần. Rau muống đồng, rau muống ruộng. Dạ. Một loại rau muống mà mình thích ăn nhất trong các loại rau muống. Thường mà cái rau muống mà mình trồng á, Khoa không thích ăn lắm đâu, nhưng mà cái rau muống này thì rất là mê. Ăn giòn mà thơm. Này gọi là rau muống ruộng hay rau muống đồng cũng là nó. Mọi người sẽ để ý á, rau muống ruộng, rau muống đồng độ nó sẽ có cái phần đọt này. Cái này nó nhớt nhớt nha, cái phần đọt này nhớt nhớt, mình phải lặt bỏ đi. Không có ăn là dễ đau bụng lắm, ai mà yếu bụng là ăn không tốt đâu, nó cũng tê tê á.
với lại ăn vô thì dễ bị đau bụng. Được bông hay gì nữa? Dạ được 2 bông. 2 bông hả? Dạ. Nên là chưa kịp dậy thì thím ba đã bắt tụi nó, lật đầu tụi nó rồi. Hôm qua chú ba câu được con cá tra, cá dồ, cho nên thả nó vô trong cái lồng này rồi. Giờ vớt nó ra để nấu lẩu với lại kho. Còn cái nữa đâu rồi? Con cá nó mất cái lộn rồi. Hồi mình để nó nằm trên cho nó đẹp. Con thấy tình hình cái dĩa càng ngày nó càng nhỏ rồi đó thím ba. Nhỏ ha. Rau của mình đầy quá rồi. Kiếm dĩa bự không? Hay mình bỏ gỗ mình ăn cũng được. Không, mình sắp lên cho lịch sử chứ. Sắp lên cho đẹp ha. nó cũng muốn hết. Có bông sao đũa vô cái thấy dĩa gạo đẹp liền ha thím ba. Dạ. Rồi. Giờ mình bỏ trái giác vô. Giống như đang nấu chân trâu ha mọi người. Giờ mình bỏ dừa ha. Cái hồi nữa mình nếm thấy nó thiếu thì mình bỏ thêm ha thím ba. Chứ bỏ lố hồi khó sửa lắm. Từ từ thì cái màu tím nó đang đậm dần. Có một điều nữa mà mọi người cần lưu ý á, là cái trái giác nó càng xanh thì nó sẽ càng chát. Còn khi nó càng chín á, thì nó sẽ càng ít chát hơn mà nó chuyển dần sang chua ngọt. Cho nên tùy theo sở thích là mọi người thích ăn chua chát hay là ngọt thì mọi người có thể chọn trái giác chín hay là trái giác xanh. Nhưng mà thường Khoa thấy người ta thích ăn nhất là cái trái già già đó, nó sắp chín á. Khi ta nấu ta muốn màu tím ta bỏ thêm một vài trái tím thôi. Giờ mình sẽ vớt xác nó ra xong rồi mình sẽ cà lấy cái nước thôi. Còn cái xác và hột mình bỏ đi. Mình bỏ cái vợt này vô mình hớt cho nhanh. Dầu trái của mình nó cũng mùi thím ba. Nên con thấy nó cũng tự ra nước hết trơn. Mấy trái xanh thì chắc là phải dầm nhiều hơn. Rồi, đậm đà luôn. Nếm thử cái thím ba. Ôi nó một con nếm cho 5 lần. Chưa chua lắm nên thím ba quyết định là vứt hết vô luôn. Con cá thì có chừa vài khứa lại để kho. Còn lại thì đem đi nấu. Mọi người thấy cái màu tím không? Quá đẹp luôn. Đây dưới đây thì chị đang kho cá. Thơm quá. Ở đây mình hay kho bằng chảo ha. Kho bằng gì? Xôn. Dạ ở nhà con hay mấy cái nồi dày dày á. Mọi người ơi, tình hình là mình thấy mấy con cá nó đã bị tím tím rồi. Thèm nít luôn. Hồi nãy nó tím tươi, bây giờ nó chuyển sang tím bầm rồi mọi người ơi. Tại vì mình nấu càng lâu thì nó sẽ càng bầm lại. Ở miền Tây làm muối ớt chấm canh chua thì thường sẽ vớt miếng nước canh chua này pha vô cho. Có màu tím cho nó đẹp. Dạ, chén muối của mình đã trở thành màu tím bầm rồi. Dạ. Giới thiệu với mọi người đây là món lục bình. Cái ngó lục bình muối chua xong rồi thím ba trộn với lại ít thịt luộc. Món này là Khoa rất là thích luôn á.
2, 3. Vô. Hết rồi. Hết luôn hả Thím Ba? Một trong những cái đặc sản ở đây, và đây là lục bình nhà Thím Ba tự làm luôn. Dạ con cảm ơn. Ngon không? Dạ ngon. Gần giòn chua chua. Con tò mò nhất là cái con cá thịt màu tím này. Tại cái nước màu tím mình để cho mình nấu nó phải màu tím này. Chứ thiệt ra nó cũng là thịt cá tra bình thường mọi người. Kể cả cái muối mình cũng ra cái màu xanh đẹp quá nè. Nữa ái buông súng vô. Dạ. Còn đỏ hơn nó đậm hơn. Bỏ rau vô đi. Dạ. Cái bông sơ đũa nhìn màu đỏ đẹp thiệt sự. Hai đũa, theo muốn. Cái màu đỏ sẽ biến thành màu tím sau khi nhúng vô đây. Mà cái này chỉ cần nhúng sơ như vậy là ăn được rồi mọi người. Dạ con gấp đó nha. Bông súng. Nấu ruột rồi đó. Giòn, có vị ngọt ngọt nhẫn nhẫn. Bông sơ đũa tím nó cũng không đắng hơn bông sơ đũa trắng mấy đâu. Dạ. Với lại hồi nãy chắc là mình lặt bớt cái nhị rồi. Dạ. Cá cha này thịt chắc ha. Ngon. Thiệt ra là mình còn một cái rổ rau bự ở ngoài nữa mọi người. Dĩa rau này chỉ là để cho đẹp thôi. Quan trọng là rổ rau bự bên kia nữa. Đấy, 2 trái đậu rồng tí hon. Còn đang đi học mà mẫu giáo đã bị bắt ăn thịt rồi. 2, 3. Vô. Nó màu trắng à. 100% luôn hả Thím Ba? Ok, hết luôn. Chào tạm biệt mọi người, mình là Khoai. Nhớ bấm đăng ký để xem thêm nhiều clip về du lịch và ăn uống của mình mỗi tuần nha.